Câu chuyện Sơn Tinh và Thủy Tinh mượn hình ảnh hai vị thần tranh giành người đẹp để giải thích hiện tượng giông bão, lũ lụt hàng năm xảy ra trên vùng châu thổ sông Hồng ở miền Bắc nước ta. Ngày hôm nay cô sẽ mang đến cho các con một câu chuyện cổ tích dân gian mang tên Sơn Tinh Thủy Tinh. Các con cùng lắng nghe nhé. Vào đời vua Hùng thứ 18, có một người con gái tên gọi Mỹ Nương, vô cùng xinh đẹp. Mỹ Nương được vua Hùng vô cùng yêu thương. Nhà vua muốn kén cho nàng một người chồng xứng đáng, vừa hiền vừa tài giỏi. Vua Hùng bèn mở hội kén rể tìm kiếm chàng rể từ khắp mọi nơi. Trai tráng khắp nơi nô nức kéo về kinh đô thi tài. Đã mấy ngày qua, biết bao nhiêu chàng trai tuấn tú, võ nghệ tài ba lần lượt ra trổ tài, nhưng vẫn chưa được nhà vua ưng chọn. Nhà vua đã hơi thất vọng thì bỗng nhiên có hai người cùng một lúc tiến vào xin thi tài. Một người tên là Sơn Tinh, còn người kia tên là Thủy Tinh. Một người ở vùng núi Ba Vì, tuấn tú và tài giỏi khác thường. Chỉ tay về phía đông biến thành đồng lúa xanh. Chỉ tay về phía tây mọc lên hàng dãy núi cao. Nhân dân trong vùng gọi chàng là Sơn Tinh. Còn một người ở mãi tận miền Biển Đông, tài giỏi cũng không kém. Gọi gió đến, hô mưa tới. Chàng này tên gọi là Thủy Tinh. Một người là chúa của những miền non cao, một người là chúa của vùng nước thẳm. Cả hai đều rất xứng đáng làm rể vua Hùng cả. Vua Hùng Vương lúc này băn khoăn, không biết nên nhận lời ai, từ chối ai. Nhà vua cho mời các quan lại hầu vào bàn mà vẫn không tìm được kế hay. Cuối cùng vua Hùng Vương phán rằng: hai người đều vừa ý ta cả, nhưng ta chỉ có một người con gái, không biết gả cho người nào. Ngày mai nếu ai đem đồ sính lễ đến đây trước, 100 ván cơm nếp, 200 nẹp bánh chưng, voi 9 ngà, gà 9 cựa, ngựa 9 hồng mao, thì sẽ được rước dâu về. Sáng sớm hôm sau, Sơn Tinh đã đem đầy đủ lễ vật đến trước và được phép đưa dâu về núi. Thủy Tinh đến sau, không lấy được vợ, đã đùng đùng nổi giận, đem quân đuổi theo, một hai đòi cướp lại Mỹ Nương. Thủy Tinh cứ thế hô mưa rồi gọi gió, làm rung chuyển trời đất, khiến cho nước biển cuồn cuộn dâng lên để đánh Sơn Tinh. Khi nước dâng cao khiến cho lúa ngập, đồng cũng ngập, sau đó thì nhà cửa cũng ngập. Và giông tố cứ mỗi lúc lại càng dữ dội hơn, nước cũng ngày càng dâng cao hơn nữa. Đám thủy quái thì cứ đông lên nhiều lần. Chúng rầm rầm rộ làm theo tất cả những mệnh lệnh của Thủy Tinh. Tất cả cư dân của nước Văn Lang lúc bấy giờ đều chung sức và chung lòng ra tay để giúp đỡ cho Sơn Tinh. Hơn nữa, thần trống đồng thiên liêng cũng hiện về để dục giả, cổ vũ cho mọi người ra trận mà tiêu diệt đám thủy quái hung bạo kia, đồng thời chống trả cả lũ lụt dữ dội. Những người nào khỏe mạnh thì đi đào đất để đắp thành đê. Chính vì thế mà ra đời những con đê dùng để chống lụt hiện nay của người Việt ta. Những đoạn đê dựng lên ngày càng cao hơn, chắc hơn, ngăn chia rồi chặn đứng được tất cả sự phá phách khủng khiếp của lũ lụt. Đối mặt với tình cảnh này, Sơn Tinh không hề có chút nao núng nào cả.
chàng liền dùng phép của mình để bóc những quả đồi, rồi dời đi những dãy núi để mà tạo thành bức tường vững chắc, ngăn chặn dòng nước lũ của đối thủ. Dòng nước lũ của thủy tinh dâng cao bao nhiêu thì những dãy núi của Sơn Tinh lại mọc cao lên bằng ấy. Đội quân của Sơn Tinh bê những hòn đá lớn nhỏ ném tới tấp vào đám quân của thủy tinh ở dưới nước, khiến chúng chết vô số kể. Xác cá, xác thuần luồng, xác ba ba cứ nổi đầy kín cả mặt nước. Thủy tinh cứ dâng nước lên một trào, Sơn Tinh lại dâng núi, dâng đất đá cao lên một vì. Khi thủy tinh lại dâng nước lên hai đợt, thì Sơn Tinh lại tiếp tục mà dựng núi của mình lên hai vì. Vào đợt thứ ba, thì thủy tinh liền xô nước tới, Sơn Tinh nhanh chóng dâng núi của mình lên đến ba vì. Cũng chính vì trận chiến này mà núi Tản Viên xưa còn được gọi với cái tên Ba Vì. Cả hai bên đã đánh nhau kéo dài tới mấy tháng ròng, nhưng sau cùng bởi vì đuối sức nên thủy tinh phải cho quân rút trở về. Kể từ đó thì chàng Sơn Tinh và nàng Mỹ Nương cũng được sống bên nhau vui vẻ, hạnh phúc. Tuy nhiên thì ân oán của Sơn Tinh cùng thủy tinh lại ngày càng nặng, hận thù cũng ngày càng sâu hơn. Mỗi năm vào tầm tháng 7 theo âm lịch thì thủy tinh lại nghĩ tới ân oán khi xưa, lập tức đem dân nước kéo tới đánh nhau cùng Sơn Tinh. Tuy vậy nhưng mỗi lần như vậy thì thủy tinh đều nhận lấy thất bại, rồi phải kéo quân ra về. Ý nghĩa câu chuyện: chuyện cổ tích Sơn Tinh Thủy Tinh là một câu chuyện giả tưởng của nhân dân ta, giải thích hiện tượng lũ lụt của tự nhiên, đồng thời cũng thể hiện sức mạnh và ước vọng của người Việt cổ từ ngàn đời, đó là có thể chế ngự được thiên tai, ca ngợi công lao dựng nước của vua Hùng. Câu chuyện đến đây là hết rồi. Chào các bạn nhỏ. Các bạn thấy câu chuyện hôm nay như thế nào? Nếu hay thì các bạn hãy nhấn đăng ký để ủng hộ kênh và nhớ nhấn vào chuông để theo dõi những video tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.